tiền 30 đô la cho một xe ô tô. Nếu mà bạn muốn tham quan nhiều công viên quốc gia của nước Mỹ thì tốt nhất là chúng ta hãy mua. Cây vưu xoa ra thì trong công viên này có một loại cây khác họ cũng tương đối nhiều, đó là cây sâm rồng Viola. Cây này có những chùm gai rất là sắc nhọn, gai của nó rất đặc biệt. À, à, Khi mà đâm vào da động vật nó sẽ bám chắc vào da, khó có thể lấy ra được. Bởi vì vậy mà khi đi dạo ở đây mọi người hết sức chú ý, không cẩn thận sẽ rất là nguy hiểm. Chính vì sự nguy hiểm của cây Jola này cho nên là ờ, công viên không cho phép mọi người đi dạo một cách tự do, mà người ta có một khu vườn